Xin chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Chuyện Đời. Hy vọng rằng những video chúng mình chia sẻ là những kinh nghiệm quý báu để vợ chồng hạnh phúc hơn. Không biết có ai ở đây nghĩ rằng phụ nữ thì có thể nhịn được quan hệ tình dục rất là lâu mà không có vấn đề gì về sức khỏe không? Có ai nhịn hàng tháng trời mà không thấy thích thú gì chuyện đấy không ạ? Nhưng bạn biết không, quan hệ vợ chồng có những lợi ích tốt cho sức khỏe. Ví dụ như nó có thể giải tỏa được cái căng thẳng này. Nó còn có thể là điều hòa huyết áp, giúp bạn ngủ ngon hơn nữa. Phụ nữ thì còn có thể trẻ ra nếu như mà có một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc. Tuy nhiên vì một lý do nào đó, phụ nữ dù rất muốn gần gũi chồng nhưng mà không thể, và họ cũng tặc lưỡi cho qua. Nhưng mà phụ nữ nhịn quan hệ lâu ngày có sao không? Câu trả lời là có nha. Phụ nữ thì có thể gặp một vài vấn đề sau đây nếu như mà lâu ngày không gần gũi chồng. Cái vấn đề thứ nhất đó là rối loạn nội tiết. Cái hormone estrogen ở trong cơ thể phụ nữ thì sẽ giúp bôi trơn và làm dày thành âm đạo. Nó cũng kích thích nang trứng phát triển. Ngoài ra thì estrogen thì còn có thể phòng ngừa lão hóa và tăng khoái cảm tình dục nữa. Nhưng nếu bạn bỏ bê chuyện ân ái vợ chồng thì có thể sẽ bị rối loạn nội tiết. Lúc này thì da sẽ khô hơn này, xám hơn này, nhăn nheo và mất tính đàn hồi. Ngoài ra thì nó có thể là xuất hiện nám, đồi mồi và mụn trứng cá nữa, mặc dù bạn chưa bước vào thời kỳ mãn kinh đâu. Bên cạnh đó, khi mà tình trạng rối loạn nội tiết xảy ra thì vòng 1 cũng chảy xệ hơn và kém săn chắc hơn. Vòng 2 thì có thể là sẽ nhiều mỡ thừa. Rối loạn nội tiết thì còn làm tăng nguy cơ bị tiểu đường này, loãng xương này và huyết áp nữa. Và cái vấn đề thứ hai phụ nữ có thể gặp phải đó là có thể bị rối loạn kinh nguyệt. Lâu ngày nếu như mà không quan hệ tình dục sẽ làm rối loạn nội tiết, chu trình hoạt động của não bộ, tuyến yên, buồng trứng cũng sẽ không bình thường, dẫn tới là rối loạn kinh nguyệt. Khi đó thì chị em có thể là bị rong kinh, thiểu kinh. Nếu như mà chuyện ấy với tần suất điều độ thì sẽ giúp cơ sàn chậu co bóp tốt hơn. Nó cũng tăng cường cái lượng máu lưu thông tới khu vực này. Cho nên chị em cần phải chú ý là chúng ta cần hoạt động tình dục điều độ. Điều đó cực kỳ quan trọng đấy ạ. Và cái vấn đề thứ ba đó là phụ nữ sẽ khó lên đỉnh hơn, khó đạt được khoái cảm hơn nếu như mà nhịn quan hệ lâu ngày. Nguyên nhân là do sự sụt giảm estrogen. Nó sẽ khiến âm đạo sản xuất ít hoặc là khó tiết ra cái dịch bôi trơn ấy. Lúc đó thì âm đạo sẽ trở nên là khô hơn, ngứa rát và đau đớn. Điều này sẽ khiến là phụ nữ cảm thấy sợ, lo lắng mỗi khi mà ân ái với chồng. Và nó sẽ khiến bạn dần dần mất đi cái hứng thú cần thiết trong mỗi cuộc yêu. Bạn sẽ thấy rằng nếu như mà lâu ngày không ân ái thì cái cảm giác của mình là sẽ quen dần với cái việc đó và không còn ham muốn nhiều như trước nữa. Cho nên nếu như mà bạn đang ở trong tình trạng này thì chúng ta cần chú ý đó là điều hòa cái việc quan hệ với chồng để có thể là giúp cơ thể mình hoạt động tốt hơn và giúp mình có thể lấy lại được cái cảm xúc yêu, cảm xúc gần gũi với chồng. Cái vấn đề tiếp theo nữa mà phụ nữ gặp phải nếu như mà nhịn quan hệ lâu ngày đó là cơ thể nhức mỏi. Một cái hormone hạnh phúc gọi là endorphin ở trong cơ thể sẽ được tiết ra nếu như mà bạn quan hệ tình dục. Nó sẽ đem lại cái năng lượng tích cực cho cơ thể. Và khi đó bạn sẽ thấy là cơ thể thư giãn hơn, thoải mái hơn, giảm đau hiệu quả hơn. Nhưng nếu đời sống chân gối của bạn bị bỏ bê lâu ngày thì cơ thể sẽ rơi vào một cái tình trạng đó là uể oải này, khó chịu này, mất ngủ này và có thể là bị đau nhức nữa. Một cái điều tiếp theo bạn có thể gặp phải nếu như mà nhịn quan hệ lâu ngày đó là suy giảm cái hệ miễn dịch. Khi mà quan hệ tình dục thì cơ thể sẽ tiết ra một cái loại kháng thể giúp bảo vệ chúng ta khỏi những cái tác nhân, ví dụ như là vi khuẩn hay là virus. Những cái vi khuẩn hay là virus này thì sẽ gây ra cái bệnh dị ứng hay là viêm mũi, cảm lạnh. Tuy nhiên nếu như mà lâu ngày không quan hệ thì cơ thể của chúng ta dĩ nhiên là không có một cái loại kháng thể nào rồi, và cơ thể của chúng ta sẽ dễ nhiễm bệnh hơn. Và cái điều tiếp theo phụ nữ có thể gặp phải nếu như mà không quan hệ vợ chồng với nhau đó là ảnh hưởng đến tâm trạng. Nếu như mà bạn lười biếng chuyện chăn gối thì nó có thể làm thay đổi cái tâm lý của người phụ nữ nữa. Họ sẽ dễ dàng trở nên cáu gắt, nổi nóng hay là mất tập trung.
Nguyên nhân có thể là vì thiếu hụt cái hormone hạnh phúc như là oxytocin hay là endorphin. Những cái hormone này sẽ được sản xuất khi mà phụ nữ đạt cực khoái. Nó cũng giúp an thần này, nó cũng sẽ ức chế việc là stress hay là căng thẳng. Cho nên với những phụ nữ mà có một cuộc sống ân ái cực kỳ viên mãn ấy, thì họ sẽ có một cái tâm hồn thực sự vui vẻ. Tâm trạng của họ thì cũng sẽ luôn luôn lạc quan. Và cái điều cuối cùng, cái nguy cơ mà phụ nữ nhịn quan hệ lâu ngày, đó là việc quan hệ vợ chồng rạn nứt. Chúng ta đều biết rằng tình dục là một trong những cái yếu tố cực kỳ quan trọng giúp duy trì tình cảm giữa các cặp vợ chồng với nhau. Có người thì còn nói rằng nó chiếm đến 70% cái yếu tố hôn nhân có hạnh phúc hay không. Việc người phụ nữ lâu ngày không muốn gần gũi chồng ấy có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau. Trong đó thì có thể là do áp lực công việc, nguyên nhân bệnh lý, hay là do mâu thuẫn của hai người trong cuộc sống hàng ngày. Điều đó có thể khiến chuyện chăn gối càng thêm phần lạnh lẽo. Điều này thì giống như một cái vòng luẩn quẩn vậy. Và lúc đó thì hai người trở nên xa cách hơn. Vì thế nên đời sống vợ chồng rất khó để có thể là hòa hợp. Bạn sẽ thấy rằng nếu như mà vợ chồng ấy mà không ân ái, không âu yếm, không nói chuyện, chia sẻ hàng ngày thì rất khó để có thể có một cái cuộc sống hạnh phúc, viên mãn được. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng phụ nữ lâu ngày không quan hệ ảnh hưởng không nhỏ đến cái sức khỏe cũng như là tâm sinh lý của chị em. Do đó các chị em hãy đừng coi thường việc ân ái này nhé. Mình nghĩ thì nếu như mà có vấn đề gì chúng ta nên trao đổi thẳng thắn với chồng. Chỉ có cách là trao đổi thẳng thắn, nói chuyện thẳng thắn thì lúc đó hai người mới có thể tìm ra được cái vấn đề của mình mà thôi. Nếu như mà có bất kỳ ý kiến nào hay có điều gì chia sẻ, các bạn có thể để lại ở phần bình luận nhé. Bạn có thể đăng ký kênh cũng như là nhấn chuông thông báo để có thể nhận được thông báo video mới nhất từ Chuyện Đời nhé. Bây giờ thì Mina xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.